Hello, good morning các bạn. Bây giờ mình đang đi trên lên trên San Antonio, con đường đang đi lên San Antonio nha. Thì bây giờ ra freeway West số 10 đang chạy lên. Bây giờ là khoảng 151 mile mới tới nơi. Đây là cái dòng sông buổi tối nó chèo thuyền nó đưa mình đi, rồi có những cái liều cái dù á, cái nhà hàng đó mình ngồi đó mình ăn, mình ngắm cảnh. Đây là dưới dòng sông dưới đó nha. Từ bên kia nó đi ra, đi bộ qua cái xa lắm, nó chèo qua cái xa lắm. Còn ở trên này là trên cái phố qua bên kia luôn, nó đi dòng sông, nó đi qua cái đường luồng ở đây, ở trên đường, ở dưới đường đó. Rồi các bạn thấy không, ở trên này là cái phố của San Antonio. Bây giờ mình lại đây sớm quá cho nên chưa có thể lại check in khách sạn được. Rồi đó, mình đi bộ lên. Bây giờ mình kiếm cái chỗ đi chơi vòng vòng vô tham quan. Đó, lát mình ở cái khách sạn là Houston á, Glacio ở đó, nhưng mà bây giờ lại đây mới có 12 giờ 13 giờ mới check in lại. Bây giờ vòng vòng lên chơi. Ủa, ở đây hình như nó có cái Space Needle nữa nè. Bây giờ kiếm cái nhà museum. Đây các bạn, mình sẽ chuẩn bị vô là The Alamo. Bây giờ mình sẽ vô trong đây mình tham quan. Mình vô trong The Alamo này, vô bên đây tham quan nha. Đây là trước cái cổng đó. Bây giờ có những người ta vào trong đó đó. Cái nhà, cái building của nó nè, cổ xưa chưa. Cái này là tượng trưng đó. Cái này là xưa là của người Mỹ và người Mỹ đó. Bây giờ mình đang vào trong này nha. Này, những vào đi đói bụng quá, bây giờ phải ghé vào đây ăn. Nó kêu là Philly steak, gọi cái old school đó. Cái old school nó có là cái bánh mì với thịt rồi cheese nha. Đó, gọi cái đó với ly nước. Đây các bạn, một cái bánh mì với thịt cheese. Châu bên này là ăn đồ Chinese, mì rau cải nha. Ăn ngồi ngắm dòng sông Sen. Thôi bây giờ đói bụng quá, thôi mời các bạn cùng ăn nha. Ở đây nó cũng thuộc là một cái khu mua sắm luôn nha các bạn. Khu mua sắm luôn, shopping ở trong đó đó cũng shopping hết. Mấy trên cái lầu á là cũng shopping, rồi quán ăn, ai muốn ăn ở trong thì ăn, ai muốn ăn ở ngoài thì ăn. Đó. Thì mấy thì sẽ đi vòng vòng. Wow, ở trên cái siêu linh này làm mấy cái dàn hoa đẹp không nè. Hoa cái trồng làm những cái dàn hoa đẹp không. Đó. Đây là cái như nhà hàng vậy. Đây cái bo, đây là cái bo nha. Đây là quán bo.
đúng rồi, cái bo luôn. Mới ăn ra no quá, bây giờ đi vòng vòng. Nhưng các bạn bây giờ đi vòng vòng, vừa mới ăn no quá phải đi bộ vòng vòng đi xuống dưới này luôn. Đằng trước mình là những cái con sông rất là đẹp, để quay lại đằng trước các bạn xem nha. Đây, đẹp chưa? Khi nó làm cái bờ sông này rất là hay, dẫn đi xa lắm nha, vòng vòng ở trong cái phố luôn. Buổi tối nó mới đẹp. Hả? Dạ. Đây đi bộ hết luôn được hết mà. Good afternoon. Hey, they have a fish down there. Yes. Oh wow. Yes, there are. Nó có cá luôn nha. Có cá gì á. Đó. Mình sẽ đi bộ vòng vòng vô đây. Ở trên này là cái cầu đường phiêu quay chạy nha. Đây, chụp thêm không các bạn? Muốn chụp hả? Rồi bây giờ đứng đây chụp hình. Đây các bạn, lát mình sẽ đi những cái thuyền này nè, chợ mình đi vòng vòng, nhưng mà mình chờ tối á, tối nó có ánh đèn sáng á, chợ mình đi vòng vòng đã ha. Đó, mình sẽ đi đó, đi đó. Đây là cũng ở đây nó có nhiều thuyền nha. Đây chiếc nữa nó đang chờ chở người á. Đi qua đó hả? Đi bộ lên. Đây lên đây. Có cái cầu kìa. Nè. Cậu đây đi và đi đâu? Bây giờ đi qua đó, lên cái cầu này đi qua. Ở trên này là một cái phố đi ra lại. Mình đang ở là khách sạn Houston Palacio. Giờ xuống lại bên này. Còn ở đây là đi ngày thứ hai cho nên cũng ít người, người cũng đông lắm nhưng không bằng cuối tuần. Đúng đâu? Ra. Chỗ này nè, họ đợi bàn sẵn nha. Lát tối là bắt đầu người ta lại ăn uống rồi. Nè, ở đây. Rất là đẹp. Đó mình đó lên lại. Đây là những cái nhà hàng không nha, nhưng mà giờ này họ đóng cửa. Đây nè, đây là tiệm ăn này, thấy không? Tiệm ăn có mở ở đây rồi, có nó bán. Giờ bà con đi đông lắm, đi bộ. Đó, nó chè bán này nó cũng hay ha, lầm. Dạ, đi bộ lên. Những chiếc thuyền này nãy giờ cũng nhiều quá ha. Có chơi nhạc nữa, ban nhạc đi đó. Nó nãy giờ này là chiếc này là chiếc màu xanh đây kia, màu hồng này nữa, rồi xanh blue nữa.
tôi đi. Đây, nhà hàng, những nhà hàng nó để nó bán sẵn hết nha. Đó, ngồi ta ăn uống rượu uống bia. Buổi tối thì đẹp lắm, tối thì mát, bây giờ hơi nóng, còn nóng. Bên đây đông hơn bên kia. Thì bên kia nó còn nắng, bên đây nó mát. Đó, băng nhạc nhảy lên, tự nhảy nữa. Nhà hàng này nó kêu là Rio à. Ở đây nó gần mởi cho nên tụi này mặc đồ mởi, cũng mởi. Đây băng nhạc trong này luôn. Cái đó. Nhà hàng. Cái nóng ở đây nó không thua gì ở Việt Nam á, nóng tự như Việt Nam giờ ha. Nóng lắm. Đây chiếc nữa nè. Ôi nè, ở đây nó cũng nhiều chiếc quá hả. Đó, nó chạy mấy chiếc này nè. Bây giờ chạy lên chạy xuống sông này rộng lắm cho nên nhiều lắm. Nè chở mình đi nè. Chở đi. Đi lên. Đi ăn mới Vậy vô coi đồ mà vô shopping. Shopping đây, bây giờ áo là 3 cái 18 đồng, 7 đồng một cái. Ai muốn mua gì mua. 3 cái 18 đồng. Đồ rồi bán đồ cũng vậy. Ok. Wow, chỗ này đẹp chưa? Đây là cũng nhà hàng nha các bạn. Rất là đẹp. Đó, lát tối nữa là thôi đẹp lắm đó nha. Đèn rồi lên, tàu rồi chạy. Bây giờ còn hơi nắng đó. Đó. Đẹp lắm. Cái hai bên này đi bộ là khoảng mấy mai chứ không giỡn đâu. Nguyên cái nằm ở trong cái phố này luôn mà nó làm hay thiệt á. Vòng qua vòng lại. Mình đi một người hồi nãy bao nhiêu tiền quên rồi. 13 đồng 99 một người. Nó chở đi lên chở xuống. Đó, 13 đồng 99 sẽ một người. 114 đồng. Ở đây nó gọi là Walk the River nha. Ở đây nó gọi là Walk the River. Tức là đi bộ trên con sông này nha. Lên trên đó luôn. Ở trên này là mấy cái chỗ này là khách sạn không, mấy nhân vật các bạn. Khách sạn nữa nè. Nó làm như thế này thì người ta có công ăn việc làm. Khách sạn. Yeah. An ninh rất là cũng hay lắm nha, ở chỗ nào nó cũng có cảnh sát. Yeah. Chỗ nào nó cũng có cảnh sát hết. Yeah. Chim đồ cũng dạng lắm. Khách sạn nhiều quá không? Đây nữa nè. Chói nắng.
uống bia mặt mày đỏ rồi ha. Ồ, này nó bán khói là vui lắm á. Băng châu mỏi chân rồi. Quay hết ảnh cho các bạn xem. Bây giờ lên mình đi xe bus, nó chở mình đi dạo nguyên cái thành phố này luôn nha. Đi bộ lên đi xe bus rồi tối xuống đây tiếp. Ồ, mấy cái sàn này đẹp không các bạn? Nó nằm ngay bờ sông luôn nè. Restroom hả? Ra gọi đi ấy. Mấy cái sàn nó đẹp không? Mấy cái sàn này, sàn ở dưới á, ngay bờ sông này là một đêm 500 nha. 500 đô một đêm chỗ đây đó. Nó ngay bờ sông này. Ngay bo ngay đồ luôn, chỉ xuống đây là enjoy xong là về ngủ thôi. Bây giờ đang chờ khách đi. Ok, đây là bán vé mà đi mấy cái đó nha. Nó kêu là Go Rio. Đây, tên nó này nha. The River Walk á. The way I see it, you guys are kind of stuck with me and I'm stuck with you. But I'm going to try to give you the best tour possible so that way you can learn maybe a little bit of history along the river, the San Antonio River. I do got to present a safety issue, and that is if you do accidentally fall into the water, please just stand up and walk across. It's only 3 feet. We're in the first event, and this is it, the River Center, or the shops of the River Center, or the River Center Mall. This is the second biggest mall in San Antonio, right here in front of you. There is over 1 million square feet of business space here. This was built in 1985 for over $250 million of somebody's tax monies right here, because I was playing G.I. Joe in the jungles of Panama around that time. But I love it, the tourists love it, and the San Antonians love it, because this boat going up and down the river, believe it or not, is the second major attraction in San Antonio is this boat. Our first major attraction is the Alamo. I always tell the husbands and boyfriends when they're in this area for them to hide their wallets or put their hands on their wallets, because for the women there's over 125 shops for them to come and spend money over here. And if they spend it as good as my wife likes to spend money, I'm always broke at the end of the day. But like they say, happy wife, happy life. Happy spouse, happy house. No money, no honey. In front of you on the left, where I picked you guys up from, this is considered to us our most popular loading area. And I always say it's because we have such a wide variety of beverages in there. And I always warn everybody about those frozen margaritas that they sell in there, because they're mixed with Everclear. I'm going to give you a nice warm touch to your body real quick. But it's the most popular drink, believe it or not. You see this bridge that's in front of us? As soon as we pass this bridge, I'd like for you guys to take a look to my right. We're going to run into a 12th century saint statue from Portugal. They showed up here in San Antonio. They showed up with this beautiful statue that's right here to your right. This is St. Anthony. Now, the reason that they placed him here is because in 1694, this is where Father Damien Massenet blessed the river and named this river the San Antonio River because of St. Anthony. That's how we got the name of our river. Right in front of you, to the right through these trees, it might be a little hard to see because of the trees, but there's a church that likes to hide back there. And this is St. Joseph's Catholic Church. In 1868, the Germans were attempting to build a church in their native language, and they built this beautiful church stone by stone. Now this church did not have a roof or windows for over 40 years.
And then in 1902, by way of Munich, Germany, they brought in these beautiful stained glass windows that occupies all the windows in there today. They also have all-male choir that sings in German once a month, and the name is San Antonio Litekras, a very world-renowned choir. Now in front of you to your left, if you look up, is the Hilton at Palacio del Rio, the palace on the river. In 1968, during the World Fair, we're in desperate need of another hotel, and we needed it fast. This was the last hotel built for the World Fair. We had about 255 days left before the World Fair started. This hotel was built in 200 days. Whoa. Now the way they built this hotel that fast, look at the square modular rooms up there. They look like boxes. Each one of those rooms was built 6 miles south of here, completely furnished. The beds were made, the rugs thrown in there, towels hanging in the bathroom, a little Bible on the table. They were transported over here 10 a day on a flatbed truck. And when they arrived over here, that's 7,000 pounds for each of those units, and they're completely identical. They raised them up with a crane and just threw them right on top of each other like Legos. One in, one out. This record is in the World's Guinness Book of Records for us for this size of a structure built this fast, and this technology left here and they went to the country of Egypt, and in Egypt they built a couple hotels very similar to this one. The nickname of this hotel is the Lego Hotel because of this. Now they were moving so fast with this hotel that when they were placing the last room on the very top floor, downstairs they had the doors open up for business the same day. Now we're going to make a left under this bridge. As we make this left, you're going to have a nice view of this hotel because we're going to be right under it. And you'll get to see how these rooms have that in and out effect a lot better. Đây, Hilton. Now we do have 3 loading areas. I picked it up from the river center. And this one on the right past this bridge is called La Historia. And then the third one we'll see down the river in a little bit, and it's called the Aztec. If you look to your left, and you look up at these rooms, the way they stack these rooms up, the roof of one room is like the balcony of the other room. And if you'd like to compare some times, look at this little building on the right that has 3 lights on it. That took 1.5 years to build. When this hotel on the left with 500 rooms only took 7 months. 7 months. I still can't figure that one out. Well, we're getting ready to enter the most historical area of all of San Antonio, and it's right here in front of you, past this bridge on the left. It's called La Villita, or the small village, or the way the Germans call it, the Little Rhine. In 1722, this is where we had 3,000 soldiers show up here from Spain to establish the 5 missions that we have here today. The Alamo is one of them. In the early 1800s, the Germans came to settle down here. If you look to your left, the architect at different places of the Germans. They called this church the Rhine for in those days, but they didn't get away with that. In front of you, the left coming up, this is the Arneson Theater. This came to us in 1941. This is where we broadcast our river parades, concerts throughout the year. And this stage on the right, Pat Busick made this stage very famous for us in the movie Miss Congeniality back in the year 2000 right here. The movie. River Theater. This bridge we're going under is called Rosita's Bridge. Rosita Fernandez was a pioneer in the Tejano music back in the 50s, 60s, and 70s. In 1968, Lady Bird Johnson gave her the title of San Antonio First Lady of Song. Coming up here in front of you on the right is the Briscoe Western Art Museum. Yesterday I was kind of rushing through here and I was a little hungry. I accidentally called it the Brisket. Nobody said nothing, I kept on going, but this is the Briscoe Western Art Museum. Inside this museum today is known to have Pancho Villa's last known title. General Santa Anna's ceremonial sword is in there. And they have a bunch of real nice crafty stuff from the native Indians. Gene Autry, John Wayne from their Western movies, some of their saddles and cloaks.
And I love these guys because since I'm retired military, if you're a veteran, it's for free to come in this museum. I take advantage of it. I come about twice a month to see the same old stuff over and over, but it's kind of just to get away and relax inside of it. It's kind of nice. The bridge going through is one of 5 cast iron bridges that we have on this river, but this one particularly, I always knock on something because this one is the lowest one, and I haven't had nobody bump their heads on it yet. Cái bridge này nó give me good luck. sát luôn á. There's an iron table that's right here in front of you on the right that sticks up from this island. This was presented to us in 1991 by a local artist to honor Father Damien Massonet. And on this island, in 1691, Father Damien Massonet held his first Catholic Mass on this island. And if you look close, it's the shape of a... And it's been in the shape of a heart for hundreds of years because the Cypriots keep it in that shape. We call this Marriage Island. The average year we have over 500 ceremonies on this island. And whoever marries on this island is supposed to bring them good fortune. This narrow crossing right here in front of you is called Old Mills Crossing. Very popular in 1890s for Teddy Roosevelt, the Rough Riders, and Pancho Villa to use this crossing. On your right is the West End Hotel. Inside this hotel today is known to have 17th century European castle furnishings in there. Wow. And also when the San Antonio Spurs play their basketball games, this is where the visiting teams stay at. If you look to your left, on top of this building, there's beautiful flag on this building. This is the Top Life building. But look very close. You see those gargoyles that stick out of this building at the very, very top? Those gargoyles were featured in the first Ghostbuster movies back in 1984. Now we have these 2 brothers, they're called the Smith brothers. In 1929, they're the ones that purchased this building and added this feature to this building. Wow. They also added, if you look at the second floor right here on the left, right below the windows, all the way across, there's some facial faces. Now the Smith brothers were very superstitious back in those days, and when they purchased this building and added these features, this was supposed to help them ward off the evil spirits and bad business. But in 1929 we had the stock market crash, and the poor Smith brothers, they paid $3 million for this building and they lost it to 10 cents to the dollar. Now, yeah, ouch. This devastated the brothers severely that this is one of the most haunted buildings on the... Because one of the brothers decided to jump from the 14th floor of this building on the other side onto the street. And what they hear in this building today is the screams and... Đâu? Đứng vô chụp cái em luôn. Tự đứng chắc chứ. Hả? Đứng vô, xoay vô. Đứng vậy á. Đứng vậy thôi. Nó không có thấy nhưng mà
cái river nó chạy ở dưới cái đường freeway này luôn, ở dưới những cái đại lộ này luôn. Đó, xung quanh cảnh hết. Cái river nó chạy dọc hết luôn nha, nó bao dọc hết. Thôi các bạn, cuốn video mình quay ở San Antonio mình xin tạm ngừng ở đây. Chúc các bạn một ngày vui vẻ nha. Xin chào các bạn.